Đơn giản nhất về volatility đó là cái mô hình cái ước lượng về dao động theo quá khứ, được không nhỉ? Thì cái mô hình này đơn giản, nó chỉ tính phương sai hay là độ lệch chuẩn số lượng theo một cách thông thường, đó là phụ thuộc vào phương sai trong quá khứ. Thì điều đấy dẫn tới là nó cũng như là một cái nghiên cứu phụ thuộc theo thời gian của các cái dao động với phương sai hoặc là độ lệch chuẩn được sử dụng là cái thang đo, được không nhỉ? Trên cơ sở đấy thì các cái phát triển tiếp sau này thì đó là người ta dựa trên cơ sở là một cái thuộc tính được trình bày ở đây, nó gọi là heteroscedasticity, được không nhỉ? Cái khái niệm này thì đã được giới thiệu ở trong các cái nghiên cứu về hồi quy đơn bội cũng như đa bội ở trước rồi. Đó là một cái thuộc tính thay đổi phương sai theo thời gian, thì nó được hiểu là heteroscedastic, hiểu không nhỉ? Còn nếu phương sai không thay đổi theo thời gian thì nó gọi là homoscedastic. Hetero là sự khác biệt, hiểu không nhỉ? Còn homo là sự đồng nhất. Thế nên là khi mà phương sai nó không thay đổi, nó không cố định thời gian thì nó gọi là heteroscedasticity. Đấy, thế cho nên là dẫn tới là trong trường hợp mà xảy ra heteroscedasticity thì cái thang đo mà sử dụng cái độ lệch chuẩn thì là sẽ sai, nó sẽ không còn đúng. Ví dụ như tôi nói là độ lệch chuẩn của suất lợi tức của giá chứng khoán trong vòng 3 tháng qua là 20%, thì điều đấy có nghĩa là không phải là bất cứ thời điểm nào trong 20 tháng qua thì mức độ phân tán của suất lợi tức là đều ở cái mật độ là 20% so với cả cái vênh, so với suất lợi tức trung bình là cộng trừ 20%. Thì cái điều đấy là nó không còn đúng nữa, bởi vì phương sai nó thay đổi theo thời gian. Có những thời điểm thì mức độ phân tán nó xuống còn có 5-6% thôi, nếu nhỉ, nó vênh so với cả lệch chuẩn cộng trừ đấy, được không nhỉ? Còn những có thời điểm thì nó lại lên tới tận là 4-50%. Cho nên là chúng ta dùng cái đại lượng trung bình là nó không còn phù hợp nữa. Cho nên là trong trường hợp đấy thì dẫn tới cái trường hợp là mô hình arch được Engel giới thiệu, đó là cái phương sai của UT, nếu như tức là sigma bình phương, được viết bởi một cái hàm là như thế này. Thì sau một cái hồi tính phức tạp, được không nhỉ, thì cái giá trị phương sai ngày hôm nay thì phụ thuộc vào bình phương của phần dư trong quá khứ về mô tả trong cái phương trình arch, tức là sigma bình phương t, phương sai của ngày hôm nay. Tại sao lại có t ở đây? Bởi vì phương sai nó không còn cố định trong thời gian nữa, nó bị một cái tình trạng nó gọi là heteroscedastic. Thế thì phương sai ngày hôm nay nó lại phụ thuộc vào u bình phương t-1 là bình phương của phần dư trong quá khứ. Thì mô hình này gọi là arch 1, được không nhỉ? Còn nếu như mà khái quát hóa cái mô hình arch của Engel lên thì chúng ta có thể viết là arch ở bậc P chẳng hạn, thì nó sẽ được viết là sigma bình phương t sẽ bằng alpha 0 cộng alpha 1 u bình t-1 cộng alpha 2 u bình t-2 cộng vân vân đến gì đây nhỉ, là alpha p u bình t-p. Tức là phương sai được biểu diễn bởi một chuỗi các cái bình phương của phần dư. Và ông ấy giới thiệu vào năm 82, và sau đấy thì người ta bằng các nghiên cứu thực nghiệm và ứng dụng áp vào trong nghiên cứu trong tài chính thì nó rất hiệu quả. Đến tức là mất gần 20 năm, 21 năm thì Viện Hàn Lâm Khoa học Thụy Điển quyết định trao cho Engel công hiến của Engel trong áp. Cái mô hình nó được diễn tả như thế này: IT phụ thuộc vào xt vân vân đến xk,
x 2t đến x kt. Với ut thì có phương sai thay đổi theo thời gian, và sigma bình phương t thì phụ thuộc vào u bình t trừ 1 hay là h1. Như vậy là nếu như tôi biết được cái phần dư này, và phần dư này là phần dư mà tôi biết được, bởi vì nó diễn ra trong quá khứ, tôi đứng ở thời điểm t thì tôi biết được ut trừ gì nhỉ? Trừ 1. Sử dụng cái phương trình này là biết được. Cho nên là tôi sẽ tính được sigma bình phương t, tức là phương sai. Và nếu như tôi đứng ở t, tôi cũng biết được ut, đúng không? Ví dụ đóng cửa ngày hôm nay, kết thúc giao dịch ngày hôm nay là tôi biết ut rồi, là phần dư ngày hôm nay, là tin tức diễn ra thị trường ngày hôm nay như thế nào là biết, được không nhỉ? Thì tôi sẽ dự báo cho t cộng 1 tức vào ngày mai, sử dụng cái tham số alpha 0 và alpha 1. Thì đấy là mô hình H của Angle là như vậy. Thì đây là H bậc Q, tức là sigma bình phương t phụ thuộc tới Q quan sát tiến về trong quá khứ của phần dư. Đương nhiên là nó là bình phương đây, và đương nhiên là cái này thì nó là phi tuyến tính. Phương trình này nó là phi tuyến tính, bởi vì là các giá trị, các biến ở đây là nó tồn tại ở trạng thái là gì nhỉ? Giá trị bình phương. Đây là cái mô hình về mối quan hệ phi tuyến tính là như vậy. Cho nên là trong một số sách ấy, thì thay vì gọi cái này là sigma bình phương t thì người ta gọi cái này là ht. Cái này thì bình thường, không vấn đề gì cả. Nhưng mà thực tế cái này vẫn là bình phương, nó là phương sai đại diện như vậy. Một trong những cách khác để viết mô hình H, tức là người ta khai căn bậc 2 ra, thì khi khai căn bậc 2 hai vế của H ra thì chúng ta viết được thế này, tức là sigma t thì bằng căn bậc 2 của alpha 0 và alpha 1 của t trừ 1, được không nhỉ? Hai cách này thì đương nhiên là giống nhau, nhưng với cách thứ hai ấy, cách thứ nhất ấy, thì dễ hiểu hơn. Trong cái cách thứ hai ấy, thì đòi hỏi là sẽ phải mô phỏng cái quá trình H, kiểm định xem là có cái hiệu ứng H hay không. Một trong những kiểm định đó là kiểm định xem có hiệu ứng H. Thì để kiểm định có hiệu ứng H hay không ấy, thì người ta làm một cái việc rất là đơn giản. Người ta hồi quy phương trình này, lấy được ut mũ, cũng giống như là trong Angle và Granger. Sau đấy thì người ta bình phương cái chuỗi phần dư ut lên, phần dư nhé, lấy ra nhé, bình phương nó lên. Sau đấy chúng ta lại hồi quy cái ut bình phương mũ đó với các cái biến lát trong quá khứ đó, được không nhỉ? Với VT đây thì là IID, và chúng ta lấy được cái R bình phương, chúng ta lấy được R bình phương từ cái hồi quy ở trên, được không nhỉ? R bình phương từ hồi quy ở trên. Sau đó ta dùng cái R bình phương này để chúng ta tính một cái chỉ tiêu thống kê là lấy R bình phương này nhân với cả T là tổng số quan sát. Và đây người ta gọi là cái kiểm định, cái giá trị kiểm định Lagrange, nhân tử Lagrange, LM, Lagrange multiplier. Thì cái giá trị thống kê theo kiểm định nhân tử Lagrange này thì nó phân phối theo quy luật khi bình phương bậc Q. Đây này, bậc Q cho tới Q bình trệ đây. Thì người ta kiểm định cái giá trị đó. Thì người ta kiểm định cái gì? Kiểm định ở giả thiết là cái này, và đối thiết, được không nhỉ, là ít nhất một trong số những gamma này khác không. Ý nghĩa của hai cái thằng này nó là cái gì, được không nhỉ? Thì ý nghĩa là như thế này. Ở giả thiết ấy, là gamma 1 cho tới tận gamma Q bằng 0. Điều gì xảy ra nếu như gamma 1 cho tới gamma Q bằng 0? Ở giả thiết nếu như tất cả các gamma từ 1 cho tới Q bằng 0 thì ut mũ bình phương nó sẽ bằng alpha 0 cộng VT. Đây là ý nghĩa của giả thiết, được không nhỉ? Và trong trường hợp đấy thì tôi lấy kỳ vọng toán của hai vế phương trình này thì tôi sẽ được là kỳ vọng toán của ut mũ
bình phương, đúng chưa? Nó sẽ bằng kỳ vọng toán của thằng này. Kỳ vọng toán của một hệ số chẵn alpha 0 thì bằng alpha 0, đúng không nhỉ? Kỳ vọng toán của VT là một phần dư ngẫu nhiên thì nó bằng 0. Và kết quả được là kỳ vọng toán của UT mũ bình phương nó chính là sigma bình phương, đúng không? Và bằng một hệ số chẵn. Như vậy thì thằng này ở giả thiết nếu như sigma bình phương bằng một hằng số thì không có hiệu ứng H, hay nói cách khác là phương sai của UT không thay đổi theo thời gian. Trong tiếng Anh nó gọi là homoscedastic. Như vậy ý nghĩa của nó là không có hiệu ứng H là homoscedastic. Điều gì xảy ra nếu như có ít nhất là một gamma khác không? Tôi nói ví dụ như là gamma 1 khác không? Tất cả những thằng còn lại bằng không hết. Như vậy thì phương trình này được viết lại là U bình phương T mũ bằng alpha 0 cộng, được không nhỉ? Là gamma 1 U bình phương T trừ 1 cộng VT. Và kết quả được sẽ bằng là kỳ vọng toán, lấy kỳ vọng toán của hai vế ra thì kỳ vọng toán của U bình T nó sẽ bằng là kỳ vọng toán của alpha 0 thì bằng alpha 0. Xin lỗi, tôi thôi rồi, không ra. Cái này nó là gamma 0 đó. Cộng với cả kỳ vọng toán của một số trong quá khứ thì là một số, tức là bằng gamma 1 U bình phương mũ T trừ 1. Kỳ vọng toán của VT thì bằng 0. Và kết quả cái thằng này viết lại là thằng này nó chính bằng là xích bình phương T. Đấy. Được không nhỉ? Và cái này nó chính là mô hình H cộng 1. Như vậy là có H ở dưới giả thiết, ở đối thiết thì là có mô hình H, ở giả thiết là không có hiệu ứng H. Được không nhỉ? Thì đấy là cái thủ tục kiểm định cho hiệu ứng H là như vậy. Và để kiểm định ấy, thì người ta dùng cái kiểm định T này, kiểm định nhân tử Lagrange này. Thì nhân tử Lagrange thì này thì nó phân phối là Rm nó sẽ bằng là T nhân với cả R bình phương. Đây là cái R bình phương của cái phương trình với quy tạng. Đây là phương trình với quy tạng. Phương trình với trung gian đấy, nó gọi là auxiliary regression. Rồi trong cái sách của Chris Brook ghi là cái phương trình này nó gọi là auxiliary, hình như 2L, auxiliary là phương trình của quy tạng, tức là trung gian, nó chạy cái thằng trung gian này. Thằng này là ban đầu nhé, lấy UT bình ra nhé, nó chạy tiếp cái thằng trung gian này để kiểm định, chứ nó không kiểm định trực tiếp ở trên này, được không nhỉ? Thì nó là auxiliary regression. Thì cái kiểm định này đó, nó phân phối theo quy luật là khi bình phương bậc quy. Như vậy tra bảng thống kê ở cái phần khi bình phương ở bậc tự do là quy thì chúng ta được một cái đồ thị như này đi, ở cái ngưỡng được không nhỉ, là 5% thì chúng ta sẽ có một cái gọi là khi bình phương cực trị CV.
Ví dụ như tôi viết ở đây đó là một cái số, chúng ta tra ra được một cái số là 5.09. Chúng ta so sánh cái giá trị này. Cái giá trị này thì không bao giờ âm rồi, được không nhỉ? Bao giờ T là dương, R bình phương bao giờ là dương. Ví dụ nó rơi vào cái miền này, tức là cái giá trị này nó tính ra được nhé, thì là 4. Thì nó rơi về này, thì miền này bao giờ cũng là miền không bác bỏ giả thiết, tức là quá không. Còn miền này thì là gì nhỉ? Bác bỏ giả thiết. Như vậy là nếu như chúng ta bác bỏ giả thiết thì chúng ta kết luận là có hiệu Nash. Nên bây giờ chúng ta lấy số liệu về thị trường tài chính, chúng ta lấy trên tất cả các cổ phiếu, chúng ta kiểm định xem có áp xin phép không Việt Nam là có, được không nhỉ? Đa phần là có, gần như hầu như là không thằng nào không có cả trong cái trường hợp này. Vấn đề ở chỗ là như thế này, làm thế nào để quyết định cái mức quy này là hợp lý, được không nhỉ? Cho nên là cái giá trị của quy thì có thể là rất là lớn. Cái điều kiện thứ hai trong mô hình ARCH này, tức là làm thế nào để chọn được cái biến chế tối ưu. Và vấn đề nữa là các cái tham số alpha trong mô hình ARCH, các tham số alpha thì nó bị một cái ràng buộc là phải luôn dương. Nó bị một cái ràng buộc là phải luôn dương. Bởi vì nếu như các giá trị alpha có một trị nào đó, một cái trị số nào đó mà âm, thì phương sai sẽ nhận kết quả là gì nhỉ? Có thể nhận kết quả âm, và điều đấy là vô lý. Cho nên cái điều kiện ràng buộc đối với tất cả các alpha này thì đều phải là dương. Cái này này, đây, tất cả alpha đây đều phải dương. Và làm thế nào để chọn cái quy tối ưu nằm ở đây. Đấy là cái hạn chế trong nghiên cứu của Engel đưa ra vào năm 1982. Được không nhỉ? Một cái nghiên cứu mở rộng của ARCH này đó, để xử lý các cái vấn đề này, đó là mình GATS. Thực ra GATS nó không xử lý được cái việc là alpha mà luôn dương, bởi vì trong mô hình GATS các tham số của nó cũng phải dương trong mô hình GATS tiêu chuẩn rồi. Còn sau này các mô hình GATS phi tư tính nữa thì có thể nó cho âm được, nhưng mà GATS tiêu chuẩn thì nó không xử lý được cái này. Thực ra cái này ấy, là nó để xử lý cái quy này. Tại sao lại như vậy? Chúng ta thử để ý xem. Đây là GATS, tức là Generalized GATS, do Timolus Neff giới thiệu vào năm 1986 trong cái bài báo của mình đó, học trò của Engel. Cho nên là tại sao mà ở nước ngoài là trò bao giờ phải giỏi hơn thầy. Còn chúng ta thì thầy lúc nào cũng phải là tượng đài vĩ đại, trò không bao giờ vượt qua. Nếu mà theo cái triết lý đó là chúng ta ảnh hưởng từ Trung Quốc đó. Và kết quả là thế hệ sau sẽ ngu dốt hơn thế hệ gì nhỉ? Thế hệ trước, đúng không? Đây là chúng ta sống ở trong một cái nghịch lý gọi là paradox. Cái nghịch lý là ở trên trường, trên cơ quan thì thầy lúc nào cũng là giáo sư vĩ đại, không có trò nào vượt qua được hết. Tôi thấy là thầy cô toàn chê cái bài làm trò là chả có ai khen mà động viên nó hết. Trong khi ở nhà thì lúc nào cũng là cố lên con mình là phải là thần đồng, đi coi tivi, coi quảng cáo, coi đủ thứ để cho con ăn, con uống, nhưng mà lên trường thì thầy cô vùi dập hết. Đến khi cuối cùng thì xét về mặt trung bình thì người Việt Nam ta là hại nhau hết, không gì nữa. Đúng không? Nên là cái đấy là cái mà chúng ta ảnh hưởng của Trung Quốc, đó là văn hóa khổng tử. Nó xếp phân cấp từ trên đến dưới. Đúng không nhỉ? Khi anh đã ở cái cấp trên rồi, lúc nào anh cũng vững được và anh có cái cách để anh giữ được cái cấp ở trên đó, để không ai vượt qua anh được. Và ứng dụng cho nó dùng, cho nên là cái văn hóa khổng tử nó hạn chế cái sự phát triển về khoa học tự nhiên. Cho nên là khoa học tự nhiên ở phương Tây nó phát triển cực thịnh, trong khi Trung Quốc và các quốc gia ảnh hưởng Trung Quốc chỉ là đi theo và cóp nhặt. Đúng không? Cho nên là đây là cái bài học rất là rõ ràng. Học trò đưa ra mô hình hơn thầy nhiều, chúng ta xem thử xem là trò hơn thầy lúc nào. Mô hình GATS của Boleslev đưa ra, và ông viết độc lập nhé, chứ không phải viết chung với thầy đâu.
Đây là cái này ông đưa ra như thế này, tức là như thế này, nếu như tôi xóa cái này đi thì nó là h, nhưng bây giờ này ông đưa phần này vào, tức là phương sai ngày hôm nay không chỉ phụ thuộc vào phần dư bình phương và dư trong quá khứ ngày hôm qua, mà còn phụ thuộc vào phương sai của ngày hôm qua. Và sau đây chúng ta dùng phương pháp thế thì chúng ta thấy thằng này nó được giải phổ ra là ut trừ 2, ut trừ 3, ut trừ 4 cho đến tận vô cực luôn. Đây chúng ta thử vào sigma bình phương tây, nếu viết như thế này nhé, mà là mô hình tự hồi quy nhé, thì chúng ta viết được như thế này, tức là đây là t trừ 1 thì đây là t trừ 2 và đây sẽ là t trừ 2, đây là t trừ 2 thì đây sẽ là t trừ 3 và đây sẽ là t trừ 3. Thế thì bây giờ tôi viết được sigma t trừ 1 như thế này thì tôi thế vào đây có được không? Đây này, sigma t trừ 1 nó bằng một cụm này nhé, tôi thế vào và tôi giải ra thì nó sẽ thành là sigma t sẽ bằng ut trừ 1, ut trừ 2, sigma t trừ 2. Xong tôi lại dùng sigma t trừ 2 thế vào đây tiếp nữa, thì kết quả sẽ được là ut trừ 1, ut trừ 2, ut trừ 3, sigma t trừ 3. Tôi thế tiếp vào nữa. Như vậy nếu như tôi thế liên tục, được không nhỉ? Thì tôi được một cái kết quả cuối cùng là đây. Xin lỗi, trước đây chưa phải kết quả cuối cùng. Cái này liên quan đến sigma t trừ 3. Như vậy sigma t trừ 1 bình phương nó sẽ là bằng một cái cụm số chẵn đây. Nó bằng là ut trừ 1 cộng một cái đa thức nằm ở đây. Được không nhỉ? Và cộng sigma t trừ 3 nó nằm ở đây. Hãy nhìn đây thì rõ hơn này. Sigma t trừ 1, sigma t thì phụ thuộc ut trừ 1, phụ thuộc ut trừ 2, phụ thuộc ut trừ 3. Và đây là sigma t trừ 3. Nếu tôi thế tiếp tục thì nó lên t trừ 4, t trừ 5, cái sigma này nó chạy t trừ 4. Và chúng ta nhìn thấy là cái thằng mũ của thằng này này, beta mũ 3. Nếu như nó chạy thằng này mà thế một lần nữa thì nó xuống t trừ 4 thì là thành beta mũ gì nhỉ? Mũ 4. Nó cứ chạy liên tục như vậy. Và một cái đặc điểm nữa là cái điều kiện ràng buộc là sigma này là luôn luôn dương, như vậy nhỏ hơn 1. Điều kiện của hình gas sigma dương nhỏ hơn 1. Và điều đấy nó phù hợp bởi vì sao? Bởi vì là khi xin lỗi, không phải sigma mà là beta. Khi beta dương nhỏ hơn 1 thì nó lũy thừa lên thì cái trị số của cái cụm này nó sẽ càng thế nhỉ? Nhỏ đi. Cái này ấy, là phương sai, là rủi ro trong quá khứ. Khi t trừ 3, t trừ 4 tức là nó rủi ro đấy, cái dao động đấy càng xa trong quá khứ thì tác động của nó tới dao động của chứng khoán hiện tại càng nhỏ. Đúng không? Và cái đấy là phù hợp làm trong phần này. Kết quả thế liên tục, chúng ta nhìn vào đây thì chúng ta thấy được rằng là sigma bây giờ là chỉ chịu tác động bởi ut trừ 1 làm trong phần này. Được không nhỉ? Và kết quả cái này nó là cái gì? Nếu thế liên tục, thứ nhất là beta mũ vô cực về sigma 0, tức là sigma ban đầu đó, beta nhỏ hơn 1 lũy thừa lên vô cực thì thằng này coi như bằng gì nhỉ? Bằng 0. Còn cụm này ấy, nhân ra là chỉ số ở biến trễ là left operator đó. Được không nhỉ? Thằng này thì số chẵn thì mình không nói. Nhưng mà thằng này nhân ra thì là ut trừ 1 này. Thằng này nhân vào đây nữa là ut trừ 1 nhân với l thì thành là ut trừ 2. Xong rồi ut trừ 1 nhân với l bình phương ut trừ 3, ut trừ 4. Như vậy thì cụm này nó cũng chạy đến vô cực. Như vậy đây chính là cụm mô hình arch. Nhưng ở bậc thì chạy đến vô cùng. Được không nhỉ? Bậc thì chạy tới vô cùng. Điều đấy có nghĩa là gì? Điều đấy có nghĩa là gas 11 của Timur step thì tương đương với cả arch vô cùng. Gas 11 thì tương đương với cả arch bậc quy, và với quy chạy tới vô cực. Tức là mô hình arch khổng lồ với vô số hạng biến trễ. Trên thực tế nếu như chúng ta chỉ nghiên cứu
nếu như chúng ta nghiên cứu mô hình gas mà chúng ta tăng bậc quy lên đến vô hạn, điều đấy là vô lý. Về nguyên tắc trong kinh tế lượng là không thể nào mà xây dựng một cái mô hình khổng lồ như vậy được. Và chúng ta biết được rằng là mô hình trong kinh tế lượng thì luôn luôn người ta hướng tới là cái tính gọn nhẹ, tức là parsimonious, chứ không phải là mô hình mà cồng kềnh với nhiều biến như vậy. Nhưng trong mô hình gas 11 ấy, nó chỉ có hai tham số alpha và gì nhỉ, beta, nhưng cái ước lượng, cái tính năng của nó thì tương đương với thằng này. Nhưng mà khi cần ước lượng, chỉ cần phải ước lượng hai tham số, như vậy là nó tốt hơn, như vậy là nó ưu việt hơn mô hình này. Nó cho nên tại sao nó được đặt cái tên chữ là generalized, khái quát hóa. Như vậy arch của angle nó chỉ là một cái trường hợp cá biệt nào đó của gas. Gas là nó bao gồm tất cả trong đó, nằm trong phần đó. Gas tổng quát thì nó là gas PQ thay vì là 11. Theo đó có P biến trễ của phần dư bình phương và Q biến trễ của các phương sai trong quá khứ. Ok chưa? Gas PQ nằm ở đây. Được không nhỉ? Và về cơ bản nhìn chung thì gas 11 thì là hiệu quả trong cái việc mà capture tóm, được không nhỉ? Trong việc mô tả, tôi nói như vậy là đơn giản, trong việc mô tả các cái sự hình thành các cái bộ dao động của chuỗi dữ liệu tài chính. Thế thì tại sao gas lại tốt hơn arch? Bởi vì là gas nó gọn nhẹ hơn, nó tránh được các cái vấn đề về nó gọi là overfitting. Overfitting tức là cái mức độ mà số lượng tham số quá lớn, quá cồng kềnh. Gas nó chỉ có hai tham số, gas đặc biệt là gas 11 chỉ có hai tham số thôi, được không nhỉ? Và nó cũng cái khả năng mà nó vi phạm các cái điều kiện ràng buộc về cái tính không âm của cái tham số trong mô hình thì nó cũng thấp hơn so với là arch, bởi vì cái số lượng tham số nó ít hơn, cho nên là các cái ràng buộc đấy thì cái mức độ vi phạm, cái khả năng vi phạm nó thấp hơn. Nên cho nên là gas là hiệu quả tốt hơn. Và người ta cũng bây giờ người ta cũng có một trước sau đấy 2001 người ta có một bài báo là liệu có cái mô hình nào tốt hơn mô hình gas hay không. Tức là trong các cái phân lớp của mô hình gas 11, gas 21, gas 31, gas 33 vân vân, thì người ta cuối cùng người ta tìm ra gas 11 là tốt nhất. Bởi vì thực tế gas 11 nó đã tương đương với gas cực rồi. Trong cái thằng này là cái thằng gốc của nó. Cho nên là chỉ cần gas 11 là nó dự báo các cái phương sai, cái tính toán nó tốt rồi. Được không nhỉ? Thì thông qua mô hình gas thì người ta chứng minh được rằng là cái phương sai của UT không có điều kiện thì nó sẽ bằng alpha 0 chia cho 1 trừ alpha 1 beta. Và chính vì đó nó hình thành nên cái điều kiện là alpha 1 cộng beta phải nhỏ hơn 1. Tại sao như vậy? Đây chúng ta nhìn thử xem.